Chào mừng các bạn đến với Đông Timor, quốc gia thành viên thứ 11 ở Đông Nam Á. Chỉ với 1,4 triệu dân, Đông Timor là một trong những quốc gia trẻ nhất trên thế giới và là quốc gia trẻ nhất ở Đông Nam Á. Đông Timor còn giữ kỷ lục là quốc gia nghèo nhất Đông Nam Á và cũng là quốc gia được ít khách du lịch tới thăm nhất ở Đông Nam Á. Tuy nhiên, thiên nhiên cũng ưu đãi cho Đông Timor những bờ biển tuyệt đẹp và rất nhiều khu rừng còn nguyên sơ. Điều đó chắc chắn là những tiềm năng nhất định để Đông Timor có thể dựa vào đó để phát triển ngành du lịch của mình. Ngoài ra, đường đua xe đạp ở Đông Timor được coi là đường đua khó khăn nhất thế giới bởi địa hình rất hiểm trở ở đây. Và có một điều rất thú vị là mình nhận được rất nhiều thư và tin nhắn của các bạn yêu cầu được tìm hiểu về đất nước Đông Timor. Và bây giờ mình đang ở Đông Timor, đang ở thủ đô Dili. Chào mừng các bạn đến với Đông Timor. Đây là một công trình mà khi mới nhìn vào thì chắc là khó có thể đoán được nó là cái gì. Cái công trình này có mái, ở bên ngoài có cả ghế ngồi. Và bên trong thậm chí còn được ngăn ra thành từng khoang như thế này. Có thể đây đã từng là những quán xá, những sạp hàng. Và bây giờ người dân ra đây để ngồi chơi. Rồi các bạn có thể thấy cả những người vô gia cư nữa. Họ ra đây họ ăn uống rồi họ sinh hoạt. Thậm chí còn có cả người ra đây làm việc nữa. Những cái trò chơi của các em nhỏ ở đây trông rất là cũ kỹ, có vẻ như là được lắp ở đây từ rất là lâu rồi. Một số bạn người Đông Timor. Xin chào. Đông Timor nằm ở gần biển, do vậy mà hải sản ở đây là một thứ không hiếm. Họ bán ngay trên đường phố và bán rất nhiều quầy bán cá ở bên đường phố như thế này. Các bạn thấy ống cá rất là tươi ngon, đủ các loại. Và đây một thứ nữa ở Đông Timor cũng rất là sẵn, đó là dừa. Có hai thứ ở Đông Timor mình rất là khoái, đó là dừa và cá và các loại hải sản nữa. Và khi ở đây chắc chắn mình sẽ ăn no, ăn thật đã hai cái thứ này thì thôi. Dưa ở đây
bạt ngàn, đâu cũng thấy dừa. Và giá một quả là $1. Senti saudade frean ao tau oro kusihan ao tau Thank you. What kind of song is that? Is this a Christian song? no. Which song? Persia. You sing about what? You sing about what? Love. About love. Yes. It's a famous song in Timor-Leste, right? Yes. It's a popular song. You sing about love. Interesting. Thank you. Okay, thank you. Chicken and kind of rice. Right. Các bạn có thấy là các bạn là người Timor-Leste này đã mời mình ăn chỉ sau mới vài phút làm quen thôi. Họ rất là thân thiện. Trời giờ đang mưa và các bạn đi ưu tiên cho mình dùng ô. Rất là thân thiện. Các sản phẩm nông nghiệp ở đây cũng khá là đa dạng. Và có một điều đặc biệt ở đây có rất nhiều các loại đỗ. Đỗ xanh, đỗ tương, rồi nhiều loại đỗ khác nhau. Không những đỗ mà ở đây còn có rất nhiều loại gạo, các bạn thấy đây. Gạo có đủ các loại màu. Rất là thú vị, màu cả màu vàng nữa, xong còn màu lẫn lộn màu trộn với nhau như thế này. Nâu, đen, đỏ đủ cả. Màu trắng. Và đây là loại gạo mà không hẳn là trắng, có màu hồng hồng. Trắng nhưng pha một chút hồng hồng. Rất là hay. Và đây là một cửa hàng ở bên đường phố ở thủ đô Dili của Đông Timor. Khoai cũng rất là sẵn, khoai lang, rồi khoai môn. Còn đây là một cái thứ quả khô nào đó mà mình chưa xác định được. Bên cạnh đó họ còn bán rất nhiều củi. Có khả năng là không phải để sưởi ấm mà để về đun. Rau muống ở Đông Timor, rau cải, có cả bắp chuối nữa. Rất giống Việt Nam. Rau quả ở bên này cũng khá là phong phú. Quả đu đủ nhỏ non, cà tím, rồi các loại rau xà lách, rau thơm. Trên các đường phố ở thủ đô Dili này có khá nhiều người, chủ yếu là đàn ông, đi bán dạo bán rong. Họ gánh rau quả rồi cá mú, tất cả các sản phẩm mà có thể bán rong được, đi dạo trên phố. Cùng với Philippines,
Đông Timor là quốc gia thứ hai ở Đông Nam Á, nơi mà bộ phận lớn của người dân theo đạo Thiên Chúa. Do vậy, ở Đông Timor, những buổi lễ thánh diễn ra ngoài trời như này diễn ra rất thường xuyên. Ví dụ đây là một buổi lễ thánh được tổ chức bên bờ biển. Có lẽ điểm tham quan nổi bật nhất ở thủ đô Dili là bức tượng của Chúa Giêsu. Bức tượng này được đặt trên một quả đồi bên cạnh bờ biển và có thể được trông thấy từ mọi hướng trong thành phố Dili. Điều đặc biệt là đây là bức tượng Chúa Giêsu lớn thứ hai thế giới, chỉ sau bức tượng Giêsu nổi tiếng ở thành phố Rio de Janeiro của Brazil. Tuy nhiên cũng có một điều đặc biệt nữa liên quan đến bức tượng này, đó là đây là bức tượng không phải được xây dựng bởi người Bồ Đào Nha, mà do Indonesia xây dựng để tặng cho Đông Timor vào năm 1988. Đông Timor cũng sở hữu những bãi biển tuyệt đẹp và sạch sẽ, không kém gì người láng giềng Indonesia. Tuy nhiên có một điều có thể nhận thấy rõ ở đây, đó là sự thiếu đầu tư trong cơ sở hạ tầng dành cho khách du lịch. Do vậy ở đây hầu như không có khách du lịch, và khi bạn tới đây thì lúc nào bạn cũng có cảm giác rằng mình là người khách du lịch duy nhất và tất cả bãi biển tuyệt đẹp này chỉ dành riêng cho bạn. Thủ đô Dili của Đông Timor là một thành phố khá nhỏ, tuy nhiên để đi lại bên trong thành phố này thì các bạn có thể dùng xe bus loại nhỏ. Giá một lần đi xe bus này là 25 cent. Khi không có khách thì người lái xe bus này có thể trở thành người lái xe taxi và bạn có thể bảo anh ta đưa bạn đến bất kỳ một nơi nào trong thành phố bạn muốn. Đây là một công viên trông nhỏ bé, cũ kỹ và sơ sài, không có gì cả. Chỉ có một vài cái cây để người dân ra đây ngồi để hóng mát và nói chuyện thôi. Ngoài ra còn vài cái trò chơi nhưng mà trông rất là cũ nát và xuống cấp rồi. Rất tiếc ở Đông Timor, vấn đề rác thải cũng là một vấn đề rất nổi cộm. Đặc biệt là những đống chai lọ bằng nhựa như này có thể được tìm thấy ở khắp nơi trong thành phố. Và có một điều đáng tiếc nữa là kể cả khu vực biển cũng không bị cũng bị ảnh hưởng. Ngoài ra những cảnh tượng những em bé phải đi bới rác để tìm những cái chất có thể bán lại được cũng không phải là quá hiếm ở Đông Timor. Còn những cậu bé này phải dùng một chiếc thùng xốp để làm trò chơi, để làm thuyền, đi bơi trên biển. Do Đông Timor sử dụng đồng đô la Mỹ để làm đơn vị tiền tệ chính cho mình, do vậy giá cả ở đây cũng đắt hơn so với mặt bằng chung, ví dụ so với Indonesia. Trong một nhà hàng trung bình như thế này, giá cả của một món ăn khoảng tầm từ 5 đô đến 8 đô.
Tuy nhiên bên cạnh đó còn có các cửa hàng bán đồ ăn đường phố giá rẻ hơn. Ở đây các bạn có thể tìm thấy các món ăn giá khoảng tầm 1 đô, 1 đô rưỡi hoặc 2 đô. Hiện giờ chúng ta đang ở một khu chợ ngoài trời rất gần bờ biển, và ở chỗ này là cái trung tâm bán thức ăn đường phố ở Đông Timor, ở thủ đô Dili. Ở đây ban ngày thì chưa đông lắm, bây giờ là buổi chiều và bây giờ các chủ quán đã tranh thủ chuẩn bị các đồ ăn để bán cho khách. Buổi tối ở đây sẽ rất là tấp nập. Đây là cái khoảng đất trống, trông cũng khá là tan hoang. Và ở đây người ta dựng lên những cái quán bán ăn đường phố. Bây giờ chúng ta sẽ ngó vào xem là ở đây họ bán cái gì. Hello. Rice, right? Yes. Rice. Right. Còn đây là cái món giống một dạng xôi, là cái món rất đặc trưng của Đông Timor. Mình đã thử rồi. Okay, no. Gạo này là gạo nếp và bên ngoài ta có bằng một cái loại lá, sau đó luộc lên. Ăn rất giống là xôi. What's that? What's that? It is coconut. Hmm? Coconut. Okay, no. Yes. It is sauce for that? Yes. Take the for cooking and, Mhm. and taste. Mhm. Right. Còn cô này cô đang làm một cái loại sốt. Quán này người ta dựng luôn hẳn một cái bếp ở trên mặt đất như này để nướng. Đây là các sản phẩm đã nướng xong và có thể là chuẩn bị phục vụ khách. Có tôm, cá và gà, thịt lợn. Tuy nhiên các bạn ruồi cũng đã tranh thủ đến để hỏi thăm. Thức ăn ở đây chủ yếu là nướng, có đủ các loại thịt và các loại nội tạng của gà, xúc xích. Trông có vẻ rất là màu mè và bắt mắt. Nói chung ẩm thực của Đông Timor thì không có gì là đặc sắc lắm. Món ăn chủ đạo ở đây vẫn là các món nướng, cá, thịt rồi các loại hải sản, đủ các thể loại người ta đều nướng lên cả. Và cái món nướng đó ăn cùng một loại bánh làm bằng gạo và ăn rất giống xôi của Việt Nam. Và chỉ có thế thôi, và đó dường như là cái món chủ yếu, món phổ biến nhất ở đây. Tuy nhiên được cái thì người Đông Timor rất là niềm nở, rất là vui vẻ. Khi ở Đông Timor các bạn sẽ thấy rất rõ là có rất nhiều em bé trai ở tuổi nhỏ, khoảng tầm 10, 12, 13 tuổi là phải đi lao động, phải đi bán hàng như thế này. Những em nhỏ này có rất nhiều. Thì các bạn thấy này, cậu bé này còn rất là nhỏ, chắc chỉ khoảng 6, 7, 8 tuổi là cùng. Nhưng mà đã phải đi bán hàng rong. Đây, cậu bé này đang bán xoài xanh chấm muối ớt, trông khá là ngon. Bây giờ sẽ mua cho cậu bé đây 1 túi hoặc 2 túi để ăn vặt. In our country, we get the rice is from Vietnam. The flag of Vietnam is red, and inside that, inside that, how do you say,
start in the middle. I know it from the story about the war. Timor-Leste is good. Here, sometimes like we feel trouble a little bit about work. It's because here it's hard to find a work. That's why maybe we find out a way to go out to another country. But here also, when we sell a coconut like this, it's better when we get the money a little bit to go to help our family. It's better. I think it's here. It's getting better in Timor-Leste. Quả thực khi đi trong thành phố Dili này, các bạn có thể thấy rất nhiều những toán thanh niên ngồi. Ban đầu chỉ tưởng họ ngồi chơi giải trí, nhưng sau khi hỏi thì mới biết rằng là họ thất nghiệp và không có công ăn việc làm. Như lời của anh bạn vừa nãy vừa tâm sự. Như vậy thất nghiệp là một vấn đề khá nổi cộm ở Đông Timor này. Ở thủ đô Dili thì không có nhiều thứ để xem, các bạn có khi chỉ cần một ngày là có thể xem tất cả mọi cái cần xem ở thành phố này. Do vậy mình vừa thuê một chiếc xe máy để ra khỏi thành phố, để tới các làng bản xung quanh đây để tìm hiểu xem cuộc sống của người dân Đông Timor ở bên ngoài thủ đô Dili như thế nào. Thuê xe máy ở đây khá đắt nếu mà so với Indonesia, giá là 25 đô một ngày. Trong khi ở Indonesia các bạn có thể thuê được khoảng 6-7 đô. Có một điều rất dễ nhận thấy ở đây là đường xá ở đấy rất là vắng vẻ, hầu như không có xe qua lại mấy. Khoảng tầm vài phút mới thấy có một người đi qua xe máy hoặc là xe đạp. Mặc dù đường ở đây ban đầu đây là khá tốt, không biết là sau này như thế nào, nhưng mà bây giờ đường được trải nhựa, đi rất là nhẵn nhụi và bằng phẳng. Không khí rất là vắng vẻ mặc dù đây là cái trục đường chính dẫn từ thủ đô Dili sang các tỉnh khác, sang các thành phố khác. Vắng lặng và điều hưu. Có vẻ như Đông Timor chỉ có một trục đường chính duy nhất nối thủ đô Dili với tất cả những tỉnh, những thành phố còn lại của đất nước. Tuy nhiên như các bạn thấy thì trục đường này mặc dù được trải nhựa khá là đẹp nhưng mà không hề có xe qua lại, vắng lặng. Như vậy ngày hôm nay là một mình một đường, đường rộng thanh thang ta đi, không có ai cản trở. Cứ đi khoảng 2-3 cây thì gặp một cửa hàng rất là vắng vẻ, xung quanh đây chỉ có vài người, người ta ngồi chơi, chắc là dân làng xung quanh ở cái làng gần đây. Và từ đoạn này thì đoạn đường đẹp đã kết thúc. Đường chỉ toàn chất lượng như thế này mà toàn đường lên dốc. Đường xá như vậy thì các bạn bảo làm sao mà đi tiếp được.
hơi nản một chút. Và có một cái kỷ lục mà Đông Timor chắc chắn đang giữ là đường xá ở đây là xấu nhất Đông Nam Á. Và bây giờ mình dừng lại ở một ngôi làng ở bên đường để nghe ngóng, để xem xét ở xung quanh đây xem ra sao. Đây là cái tuyến đường chính ở Đông Timor. Ở đây họ vẫn đang làm, vẫn chưa hoàn chỉnh, vẫn chưa xong hẳn. Có cảm giác là rất giống một tỉnh miền núi của Việt Nam. Tại vì ở đây các ngôi làng này nằm hoàn toàn trên núi. Xung quanh đây chỉ có đồi núi thôi, không có gì khác. À, đây có vẻ họ chăn nuôi lợn rất là nhiều. Yeah. Đây có rặng tre làng. Các con vật nuôi trong nhà, gà, lợn. Còn đây là một cửa hàng. Bên trong này họ bán một số cái đồ mà nhu phẩm thiết yếu cho cuộc sống hàng ngày thôi. Rất là đơn giản và sơ sài. Và chúng ta tiến sâu lên trên một tí nữa để xem các ngôi nhà ở trên đây như thế nào. Nhà cửa của họ, nhà cửa của người dân cũng rất là cũ kỹ, nhưng ít nhất thì cũng kiên cố và chắc chắn. Những ngôi làng ở đây rất là thưa thớt, nhưng các bạn thấy ở đây xung quanh đây chỉ có khoảng tầm 8 đến 10 hộ gia đình, không nhiều lắm, mà nằm rải rác cứ khoảng tầm 5-7 cây thì mới có một ngôi làng như thế này. Đây cũng không hề thấy có nhà trường hay là bệnh viện hay bất kỳ một cái cơ sở hạ tầng nào khác. Có khả năng là tất cả những cái cơ sở hạ tầng đó chỉ nằm ở thành phố lớn. Ví dụ như thủ đô Dili. Mà thủ đô Dili cách đây cũng khoảng tầm 30-40 cây, chứ cũng không phải là gần gũi gì. Được cái ở đây người dân ở đâu cũng rất là thân thiện và vui vẻ.
Và đó là toàn bộ trải nghiệm của mình về đất nước Đông Timor. Hy vọng các bạn thích video vừa rồi từ bãi biển rất đẹp ở thủ đô Dili. Mình xin chào tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn với những trải nghiệm ở các quốc gia tiếp theo.